Continental. Yeah. Wow, ồn nào. You got all the good stuff in here, man. Yeah. GT3 OS nha các bạn. Yep. H-Mark is the best. How did you know? Say like some Customer. Ủa anh làm ở dưới đây hả? Chỗ anh làm dưới Thị Lâm Nhất. No, yeah, I think they work for the city. That's what they say. Oh man, the city is making good decisions so far. Yep. Em người Việt Nam à? Most mà thường cả người Ấn Độ nữa, có người Ấn Độ nữa. Người Ấn Độ với mấy người mà ở bên châu Âu đó. Yeah. Bởi vì anh để hai ngôn ngữ á. Việt Nam on the top rồi English ở dưới. How many subscribers you have? 8.500. 101 East no. We going to Scottsdale. Mình đi Scottsdale nha. Come on, bro, you drive. Scottsdale much better. Không sao đâu, cho nô lái đi. Nô lái đi, anh chỉ đường cho. Bây giờ mình đi lane này luôn nha. Kìa, lane này luôn, đừng có qua phải. Xong rồi cái mình vẹo cái cầu á. Đó, nó để kìa, 101 East. Vài bữa nữa đi với anh không? Đi nô nè, đi làm từ thiện đó. Đi làm từ thiện đó. Mình đi mua đồ ăn á, xong cái mình đi phát cho mấy người mà ăn xin ở Phoenix á. Vậy khi nào đi anh hú? Mà em đi không? Ok. Anh cần thêm người để mình phát cho nó lẻ. Hả? Anh sẽ lấy hết từ hồi tháng 6 mà anh làm YouTube á. I get pay. Được trả tiền á. Dạ. Có mấy trăm à? Anh lấy hết. Anh lấy hết ra rồi anh đi mua đồ ăn. Yeah. Anh muốn làm cái đó lâu rồi mà tại vì Arizona á, tháng 6 đến cho đến tháng 9 nè. Oh my god, nóng quá trời nóng luôn, làm không được. Oh really? Được mấy lần, mấy lần miễn phí. Scottsdale nha, no? Access Scottsdale. Yeah, Scottsdale bên phải nha em. Driving good. Driving good. Chạy tốt quá, BMW chạy đầm quá. Smooth. Oh man, có đồ chỉ đường rồi có Apple CarPlay nữa nha. Oh man, có gì nữa no Su? Có xe này có gì nữa? Oh, có heated luôn không? Heated không? Heated với lại cool lên không? Oh,
Có heated. Mà xe phải có 4 series nha các bạn. 428 mà non. BMW. I'm a Mercedes guy. I think you might have to work. I don't know. What the heck? That kid is like sit right in the middle. Yeah. Wow, mình có GK500 Shelby. Wow. Another Shelby. Carbon fiber. Shelby GK500. Might to pull in the parking lot. This one? There's some parking lot. Yeah. There's a parking car. There's a pack up there. You can't go up there. You want to go in there? Yeah, you have to. Oh, G-Wagon. 06 Subaru. Đi xuống đó coi đi, xuống đó coi. This is pretty nice. I know they like cheap. Like a lot. But they're very light. I like that model. I like the road better. What is this? That's too bad because I have 4 wheels, but last week it had a 2-wheel. I think it's like This is beautiful. Oh, this is beautiful. Like talking shit about look at the spoiler on it, and I was like, wait till you see the new one. I need to like have on the page. Like usually it's around 300. But if you buy it, Oh man, xe này mới hiếm nè. Porsche GT didn't have Spider, huh? Carrera. Đây McLaren 720S. 720. Cái đó mới ra kìa. Wow. Wow. Yeah, this is like a So you guys do it once a month now through the winter? Xe đó mới hiếm kìa, nó Ford GT kìa. Đời cũ á, mình đời cũ mới ngon. Chiếc này for sale nè. Super Snake. What's that? 2022 Chevy Super Snake 6 số 825 horsepower 115.000. Kia có Ford GT.
Wow, Horicon nè các bạn, Technica nè. Rồi. 750. First, like, weeks of the season, it's like a ton of games, and then the next few weeks, you're like, oh. À, 765 LT nè. Còn xe đó xe gì nữa? McLaren luôn hả? Ủa mà nó có cây Norris kìa. À. Chiếc này mắc không đâu? Wow. Giống như chiếc Ferrari đợt mình ngồi coi hả? Không có windshield phải không? Không có windshield mà nhưng mà nó có bị gió thổi vô mặt mình không? Ồ. Cái màu đen là hai speed là cái nó chảy gió ra. Wow. Hay ha. Rồi gió không có tạt vô mặt. Cái màu đen nó và cái nó cũng race luôn. Là nó có cái cơ mà nó tăng lên là không. Gió không tạt vô mặt. Hay quá ha. Mà chiếc này top speed là bao nhiêu nó? Hơn 200. Nhưng mà chắc Zero to 60 chắc nhanh lắm ha. Turbo 360. DPS Aston Martin nè các bạn. STO 4GT Chevy GT 500 màu đen bên kia. Quá trời đẹp. Video I took it to the car guy.
Server truck. Đèn nhám. Lại thêm một huyền thoại nữa. Nissan GTR R35 nha. Nismo. Sound amazed. Audi RS. Porsche